nhiều chim quá trời. Chăm bọn chim này cầu kỳ lắm. Có cần bật điện lên không chị? Có mấy con mèo đâu rồi chị? Luôn. Mèo đâu rồi bé? Trong phòng con hết rồi. Ồ, biết quá nhỉ. Chim đẹp quá trời vậy mà ngắm hoài không muốn về luôn á.